thế giới quanh ta nè. Hôm nay là một ngày mới. Mỗi buổi sáng thức dậy, con người thường nghĩ ngay tới áp lực. Công việc chưa xong, tiền chưa đủ, tin nhắn chưa trả lời, những chuyện phải lo vẫn còn nguyên đó. Con người vừa mở mắt đã thấy mệt. Không phải vì cơ thể yếu, mà vì trong đầu chất quá nhiều suy nghĩ. Lâu dần, nhiều người quên mất cảm giác mong chờ một ngày mới. Ngày nào cũng giống ngày nào. Thức dậy, đi làm, áp lực, mệt mỏi, rồi lại ngủ. Cuộc sống cứ lặp đi lặp lại như vậy. Có những người sống rất lâu, nhưng cảm giác như chưa từng thật sự sống, vì lúc nào cũng chỉ đang cố tồn tại. Có một điều rất đáng tiếc, con người thường chỉ nhận ra giá trị của thời gian sau khi nó đã trôi qua. Lúc còn trẻ, ai cũng nghĩ mình còn nhiều thời gian, nên cứ trì hoãn. Để mai rồi làm, để sau rồi thay đổi, để khi ổn hơn rồi mới sống cho bản thân. Nhưng cuộc đời không chờ ai mãi. Có những cơ hội chỉ đến một lần, có những người chỉ xuất hiện một đoạn, có những khoảnh khắc nếu bỏ lỡ sẽ không quay lại nữa. Đó là lý do mỗi ngày mới đều đáng quý hơn con người nghĩ. Dù hôm qua có tệ thế nào thì hôm nay vẫn là cơ hội mới. Cơ hội để bắt đầu lại, cơ hội để sửa sai, cơ hội để sống khác đi một chút. Con người nhiều khi tự nhốt mình trong quá khứ quá lâu. Sai một lần là nghĩ mình không làm được nữa. Thất bại một lần là không dám thử lại. Bị tổn thương một lần là không dám mở lòng thêm nữa. Nhưng nếu cứ giữ mãi những điều cũ, con người sẽ không còn chỗ cho điều mới bước vào. Một ngày mới không có nghĩa mọi thứ tự nhiên tốt lên ngay lập tức, nhưng ít nhất nó cho ta thêm một cơ hội nữa. Có người hôm qua còn tuyệt vọng, nhưng hôm nay đã mạnh mẽ hơn một chút. Có người hôm qua còn muốn bỏ cuộc, nhưng hôm nay lại tìm được lý do để bước tiếp. Con người không thay đổi trong một đêm, nhưng từng ngày nhỏ sẽ dần tạo ra thay đổi lớn. Có những người luôn nghĩ mình chưa đủ giỏi để tỏa sáng. Nhìn người khác thành công rồi thấy bản thân quá bình thường. Nhưng thực ra không phải ai tỏa sáng cũng phải trở nên nổi tiếng hay hơn người khác. Có người tỏa sáng bằng sự tử tế, có người tỏa sáng bằng nghị lực, có người chỉ vì họ luôn mang lại cảm giác dễ chịu cho người xung quanh. Không phải ánh sáng nào cũng cần thật chói mắt. Có những ánh sáng rất nhẹ thôi, nhưng đủ làm người khác thấy ấm lòng. Cuộc sống này vốn đã rất áp lực, nên đôi khi một nụ cười, một câu động viên, một sự cố gắng âm thầm cũng đã là điều đáng quý rồi. Có những người mỗi ngày đều đang chiến đấu với cuộc sống theo cách riêng. Có người cố gắng kiếm tiền nuôi gia đình, có người cố vượt qua trầm lặng trong lòng, có người đang chữa lành sau tổn thương, có người chỉ đang cố sống tiếp qua từng ngày mệt mỏi. Ai cũng có cuộc chiến riêng, nên nếu hôm nay vẫn còn thức dậy, vẫn còn cố gắng, thì bản thân điều đó đã rất đáng trân trọng rồi. Con người thường quá tập trung vào những gì mình chưa có, nên quên mất những điều mình đang có. Một cơ thể còn khỏe, một mái nhà để về, một người còn quan tâm mình, một buổi sáng còn được thức dậy, đó đều là may mắn. Chỉ là nhiều người quen quá nên không còn để ý nữa thôi. Có những người đến khi mất sức khỏe mới thấy một ngày bình thường quý thế nào. Đến khi mất một người mới thấy những khoảnh khắc từng ở cạnh nhau đáng giá ra sao. Con người thường chạy quá nhanh nên quên cảm nhận cuộc sống. Ăn mà đầu nghĩ công việc, đi chơi mà lòng đầy áp lực, ngồi cạnh gia đình mà mắt vẫn nhìn điện thoại. Cuối cùng, ngày tháng cứ thế trôi qua rất nhanh. Có những năm tưởng còn dài, chớp mắt đã hết. Có những người từng rất thân, một thời gian sau đã không còn liên lạc. Mọi thứ đều thay đổi nhanh hơn con người nghĩ.
Nên đôi khi, điều quan trọng không phải chờ một ngày đặc biệt để hạnh phúc, mà là biết tận dụng ngày hôm nay. Có một kiểu tiếc rất đau, đó là biết mình từng có cơ hội nhưng đã không làm gì cả. Nhiều người có ước mơ nhưng cứ chờ thời điểm hoàn hảo mới bắt đầu. Chờ đủ tiền, chờ đủ giỏi, chờ đủ tự tin. Nhưng cuộc đời đâu có lúc nào hoàn hảo hoàn toàn. Nếu cứ chờ mãi, con người sẽ bỏ lỡ rất nhiều thứ. Có những người thành công không phải vì họ đặc biệt hơn ai, mà vì họ dám bắt đầu sớm hơn, dám thử, dám sai, dám học từ thất bại, trong khi nhiều người còn đứng im vì sợ. Có một điều rất quan trọng, mỗi ngày mới đều mang theo khả năng mới, chỉ là con người có chịu mở lòng để bước tới hay không thôi. Có người hôm nay quyết định học thêm một điều mới, và vài năm sau, cuộc đời họ thay đổi hoàn toàn. Có người hôm nay quyết định chăm sóc bản thân hơn và dần thoát khỏi những tháng ngày tiêu cực. Có người hôm nay quyết định buông bỏ một điều độc hại và từ đó sống nhẹ lòng hơn rất nhiều. Mọi thay đổi lớn đều bắt đầu từ một ngày rất bình thường. Không ai thức dậy rồi thành phiên bản tốt hơn ngay lập tức. Nhưng mỗi ngày cố một chút, con người sẽ khác đi rất nhiều. Quan trọng là đừng bỏ cuộc với chính mình quá sớm. Có những ngày sẽ rất mệt, có những ngày chẳng có động lực gì hết. Không sao cả, không cần ngày nào cũng hoàn hảo, chỉ cần vẫn tiếp tục bước tiếp là được. Có những người ngoài kia từng đi qua giai đoạn rất tối, từng mất phương hướng, từng thất bại, từng nghĩ mình không còn gì để hy vọng. Nhưng rồi thời gian qua đi, họ vẫn tìm lại được ánh sáng cho cuộc đời mình. Đó là vì cuộc sống luôn có khả năng thay đổi, miễn là con người còn muốn bước tiếp. Có một điều rất đẹp về cuộc đời này, đó là dù hôm qua có tệ thế nào, mặt trời vẫn mọc lại vào sáng hôm sau. Ngày mới vẫn đến, cơ hội mới vẫn đến, và con người vẫn luôn có quyền bắt đầu lại. Nên nếu hôm nay còn thức dậy, thì đừng vội xem đó là một ngày bình thường. Biết đâu đây lại là ngày mọi thứ bắt đầu thay đổi. Biết đâu chỉ một quyết định nhỏ hôm nay lại làm cuộc đời khác đi rất nhiều sau này. Vì đôi khi, điều khiến một người tỏa sáng không phải họ giỏi hơn tất cả, mà là giữa rất nhiều mệt mỏi của cuộc đời, họ vẫn không ngừng bước tiếp, vẫn dám hy vọng và vẫn chọn sống hết mình cho ngày hôm nay. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại cả nhà trong clip sau. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.